sẽ là lần tân hoa hậu của Miss Grand Việt Nam 2024. Hai cái tên còn lại, Lê Phan Hành Huy và Võ Lê Quế Anh. Quý vị, cổ vũ cho cô gái nào ạ? Ladies and gentlemen, Miss Grand Vietnam 2024, Hoa hậu Hòa bình Việt Nam 2024, xin được gọi tên. Sẽ là chào cúp và hoa áo màu first.